Tôi sống ở Hà Nội. Hà Nội rất đẹp. Buổi sáng ở Hà Nội rất vui. Có nhiều người và nhiều xe. Tôi thức dậy lúc 6 giờ. Tôi rửa mặt và đánh răng. Sau đó tôi ra ngoài. Trời còn mát. Tôi mua bánh mì ở vỉa hè. Bánh mì nóng và thơm. Tôi cũng mua một ly cà phê sữa đá. Cà phê rất ngon. Tôi đứng ăn ở ngoài đường. Bên cạnh tôi có một bà cụ. Bà ấy bán hoa. Hoa rất đẹp. Có hoa vàng, hoa đỏ và hoa trắng. Tôi mua một bông hoa vàng. Bà ấy cười và nói: "Cảm ơn cháu." Tôi đi bộ đến công ty. Đường phố có nhiều tiếng động, tiếng xe, tiếng người nói chuyện, tiếng nhạc. Tôi thích buổi sáng ở Hà Nội. Nó ồn ào nhưng rất sống động. Thank you for listening to these slow Vietnamese stories. To have access to more slow and interesting stories, let's download the app for Speak. You also can practice your listening and your pronunciation on the app. See you there. Tạm biệt. Hẹn gặp lại.